Trong hai ngày 30 và 31 tháng 10 năm 2015, bộ phim Ride the Thunder đã được ra mắt tại hai rạp hát khác nhau tại Dallas và các vùng phụ cận. Giữa các suất chiếu phim, đã có hai cuộc gặp gỡ với các diễn viên, nhà sản xuất và đạo diễn bộ phim để hàn huyên tâm sự. Chúng tôi nhận thấy đã có một số cựu chiến binh Mỹ cũng như nhiều đồng hương Việt Nam đến xem phim. Một số cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa cũng có mặt và chụp hình chung. Đặc biệt là có sự hiện diện của vị tiểu đoàn phó cùng tiểu đoàn của cựu trung tá Lê Bá Bình, cũng là nhân vật chính của bộ phim. Nhà sản xuất phim ông Richard Botkin và nhà đạo diễn ông Fred Koster, nam tài tử chính Joseph Hiếu và nữ tài tử Kiều Trinh, đồng thời cũng là nhà đồng sản xuất phim, cũng có mặt để chào mừng các khách đến xem phim và ký tên vào sách lưu niệm. The truth about Vietnam is not known. It's not known outside the American Vietnamese community. What's happening is people don't read. They're not going to read my book or any other book. But the film record, it's the film that is going to determine the history of Vietnam. And the film record right now is Apocalypse Now, Deer Hunter, Platoon, Good Morning Vietnam, Rambo. These are movies that are horrible. They show Americans fighting men improperly, they show the American leadership improperly, and they show the Vietnamese, the good guys, the South Vietnamese, even worse. And we've got to change that. And we're starting. We're the first movie. We hope there'll be others. But we've got to change this before everybody who was there dies. Because when they're gone, it'll be too late. Well, Ride the Thunder is just the beginning of telling the truth of the Vietnam War. It's just the beginning. We're very excited to launch this, and what we're looking at for in the future is a multi-part TV series that we're very excited about that will continue to tell the truth. We want to bring the movie to the school children, to the schools and so on, and that's what we're very excited about because we have to educate the youth of what communism is and really how bad it is. And that's one thing we're doing, but this is just the beginning. Hiếu mong rằng tôi rất mong rằng khán giả Việt Nam trẻ ngoài đó nếu mình xem cái interview này với anh đó thì hãy đến ủng hộ phim này, thứ nhất để mình thấy được cha chú hy sinh như thế nào, tranh đấu cho lý tưởng tự do như thế nào, và khi mà qua Mỹ chương trình HO hay là con cái đã qua, các chú các bác đều già, đều nghĩa là nhiều khi thấy chậm chạp này nọ, mình thấy thương lắm, nhưng mà chỉ nghĩ vậy thôi là mình trong một người lớn tuổi, nhưng mà khi làm cái phim này rồi, cực khổ đóng cái vai này rồi, mình mới thấy rằng là họ đều là những anh hùng hết. Thì các em trẻ younger generation của nhỏ hơn Hiếu nên về mà thương các chú các bác nhiều hơn, vì họ thực sự là những anh hùng, và nhờ họ mà hôm nay chúng ta được qua bên đất Mỹ này và tạo ra biết bao nhiêu là bác sĩ, là nha sĩ, kỹ sư, computer science và ngay cả là tướng của Mỹ. Từ trước đến nay thì đã có rất nhiều sách vở như là phim ảnh nói về cuộc chiến Việt Nam, nhưng mà ít khi có cái câu chuyện mà đề cập tới vấn đề miền Nam Việt Nam. Là bất cứ ai là một người, chúng ta yêu quê hương, yêu văn hóa của mình thì mình cũng nên đóng góp vào gìn giữ văn hóa, chứ không phải là chỉ có nghệ sĩ mới phải làm chuyện đó. Tôi nghĩ như vậy. Cái quả quyết là những cái màn gọi là cải tạo ở trong cái phim Ride the Thunder này, nó chỉ là dưới là cái mức độ nhẹ cái sự thật như chúng tôi trải qua cái đó là một trong những cái mục tiêu mà đạo diễn cũng như phim mong mỏi là những cái thế hệ trẻ, nhất là cái thế hệ trẻ Việt đó là nên khuyến khích đi xem để hiểu. Thứ nhất đó là cái lý do tại sao có mặt tại bên Mỹ đó, và thứ hai nữa để hiểu là cái Mỹ nó có cái câu là freedom is not fair. Giờ năm 12 là tôi còn có ở đó, và
sau ngày 75 thì tôi còn vô 5 năm là thông thường. Xong bộ phim này rất là xúc động và rất xứng đáng để mà đi coi. Dạ. Cô cũng rời khỏi Việt Nam là đi tìm tự do, nhưng mà cũng nghe hồi đó là những người ta đi học cải tạo này nọ, nhưng mà mình không nghĩ đến những cái như vậy. Vâng, thưa anh, là thật sự mà tôi hơi có cái cảm tưởng khi mà cảm giác trước khi tôi đi xem phim này thì thường là tôi không có một cái ý tưởng trân trọng về những người làm phim Việt Nam, nhưng có một cái điều nó rất là thật. Nhưng mà đến khi vào xem phim rồi đó, thì cái ý nghĩ của tôi nó hoàn toàn mất hẳn, vì cái cuốn phim thật là quality như tôi đã trình bày của anh quay phim, của đạo diễn, producer, lẫn là diễn viên đóng thật là tuyệt vời. Và cái chính là cái nội dung của cuốn phim đó đã nói lên được cái điều mà chúng tôi muốn nói. Yeah, I was a military officer in the Phoenix program from May of 1968 to May of 1969 as an advisor. I was on a 6-person advisory team at district level, Bin Long province. Well, I think I was more concerned about what happened after the war and the way the officers and the people were treated. That was really horrible, the way they were treated. But yeah, the book was very accurate from my experience. Được biết là cuốn sách Ride the Thunder bằng tiếng Anh và bản dịch bằng tiếng Việt cũng được bán hết trong ngày.